Lâm Canh Tân hết lời khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh và nói chúng tôi sinh ra để là cặp đôi của nhau. Câu nói làm nổ tung sân khấu. Trong thế giới giải trí rộng lớn, nơi mọi lời nói đều có thể trở thành tâm điểm chú ý, có những câu nói vượt xa khỏi phạm vi của một lời khen thông thường. Khi Lâm Canh Tân thốt lên rằng Triệu Lệ Dĩnh là người mà anh hết lòng ngưỡng mộ, thậm chí còn nói chúng tôi sinh ra để là cặp đôi của nhau, câu nói ấy không chỉ mang sắc thái lãng mạn mà còn gợi lên một câu chuyện sâu xa hơn về sự đồng điệu, định mệnh và những cảm xúc khó gọi tên. Trong showbiz, lời khen không hiếm, nhưng điều khiến câu nói của Lâm Canh Tân trở nên đặc biệt nằm ở cách anh nói, không khoa trương, không quá phô diễn, mà mang một cảm giác rất thật. Chúng tôi sinh ra để là cặp đôi của nhau, đó không chỉ là một lời khen dành cho bạn diễn, đó là một cách nhìn nhận rằng giữa hai con người tồn tại một sự phù hợp đến mức tưởng như đã được sắp đặt từ trước. Có thể, trong khoảnh khắc nói ra câu ấy, Lâm Canh Tân không nghĩ quá nhiều đến phản ứng của công chúng. Anh chỉ đơn giản là nói điều mà bản thân cảm nhận, và đôi khi, chính sự đơn giản ấy lại khiến câu nói trở nên đáng tin hơn bất kỳ lời giải thích nào. Không phải ai cũng có thể khiến một người như Lâm Canh Tân nói ra những lời như vậy. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một nữ diễn viên nổi tiếng, cô là đại diện cho một kiểu người kiên cường nhưng không phô trương, dịu dàng nhưng không yếu đuối, thành công nhưng vẫn giữ được sự chân thành. Trong quá trình làm việc cùng nhau, có lẽ Lâm Canh Tân đã nhìn thấy những điều mà khán giả không dễ dàng nhận ra, sự tập trung tuyệt đối trong từng cảnh quay, sự nghiêm túc với nghề và cả những khoảnh khắc rất đời thường phía sau ánh đèn. Chính những điều đó khiến lời khen của anh không chỉ dành cho vẻ ngoài hay diễn xuất mà là dành cho con người của Triệu Lệ Dĩnh. Cụm từ sinh ra để là cặp đôi nghe có vẻ như một câu nói đậm chất ngôn tình, nhưng nếu phân tích sâu hơn, nó không chỉ nói về tình yêu, mà còn nói về sự đồng điệu. Giữa hai người có thể tồn tại nhịp cảm xúc tương đồng, cách hiểu nhau mà không cần giải thích, sự phối hợp tự nhiên trong công việc khi diễn chung, những điều này trở nên vô cùng quan trọng. Có những cặp diễn viên phải mất rất nhiều thời gian để tạo chemistry, nhưng cũng có những cặp đôi mà ngay từ lần đầu hợp tác, mọi thứ đã ăn khớp một cách kỳ lạ. Có thể, với Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh thuộc về kiểu thứ hai. Nếu chỉ có một câu nói, người ta có thể nghi ngờ. Nhưng khi nhìn lại những lần hai người xuất hiện cùng nhau, khán giả dễ dàng nhận ra một điều, giữa họ luôn tồn tại một sự kết nối đặc biệt, ánh mắt họ trao nhau không gượng gạo, những lần tương tác tự nhiên, không cần cố gắng, sự thoải mái khi đứng cạnh nhau trước công chúng, những điều này không thể diễn một cách hoàn hảo nếu không có sự hiểu nhau thật sự. Và chính những khoảnh khắc ấy khiến câu nói sinh ra để là cặp đôi trở nên có cơ sở hơn, thay vì chỉ là một lời nói cảm tính. Lâm Canh Tân không phải kiểu người dễ dàng bộc lộ cảm xúc sâu sắc trước công chúng. Vì vậy, khi anh nói ra những lời như vậy, điều đó càng khiến người ta tò mò, điều gì đã khiến anh tin vào sự định mệnh này. Có thể, trong quá trình làm việc cùng Triệu Lệ Dĩnh, anh đã trải qua những cảm xúc mà trước đây chưa từng có, sự thoải mái khi ở bên cạnh một người, cảm giác được hiểu mà không cần nói quá nhiều, và một sự gắn kết không dễ lý giải. Đó là những cảm xúc không thể đo đếm, nhưng lại rất rõ ràng đối với người trong cuộc. Ngay khi câu nói này được lan truyền, cộng đồng mạng nhanh chóng chia thành nhiều luồng ý kiến. Những người tin tưởng, họ cho rằng đây là một lời bộc bạch chân thành và tin rằng giữa hai người thực sự có một mối liên kết đặc biệt. Không phải ai cũng dám nói câu này đâu, nghe như một lời tỏ tình vậy. Những người hoài nghi, họ cho rằng đây có thể chỉ là một cách quảng bá hoặc một lời nói mang tính cảm xúc nhất thời. Có thể chỉ là nói cho vui thôi. Trong showbiz, lời nói không phải lúc nào cũng là thật. Những người trung lập họ không quá quan tâm đến việc câu nói có ý nghĩa gì, mà chỉ đơn giản là cảm nhận được sự đẹp đẽ trong đó. Dù thật hay không, câu nói này vẫn rất đáng để tin. Một trong những lý do khiến câu nói này gây chú ý là vì nó làm mờ đi ranh giới giữa nhân vật trong phim và con người ngoài đời. Khi hai diễn viên thể hiện một cặp đôi quá ăn ý trên màn ảnh, khán giả dễ dàng mang cảm xúc đó ra ngoài đời thực. Nhưng điều thú vị là, trong trường hợp này, chính Lâm Canh Tân lại là người chủ động làm mờ ranh giới đó. Điều này khiến người ta tự hỏi liệu cảm xúc bắt đầu từ diễn xuất, hay diễn xuất chỉ là cách để bộc lộ cảm xúc thật. Câu nói, chúng tôi sinh ra để là cặp đôi của nhau, không chỉ là câu chuyện của riêng Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, nó còn chạm đến một suy nghĩ mà rất nhiều người từng có. Liệu trên đời có tồn tại người dành cho mình? Liệu có những mối quan hệ được định sẵn? Dù câu trả lời là gì, việc một người dám tin và dám nói ra điều đó đã là một điều đáng trân trọng. Có thể, theo thời gian, câu nói này sẽ dần lắng xuống. Có thể, mọi thứ sẽ trở lại bình thường, nhưng cảm xúc mà nó mang lại, sự rung động, sự suy ngẫm và cả niềm tin vào những điều đẹp đẽ sẽ vẫn còn. Lâm Canh Tân có thể chỉ nói một câu trong một khoảnh khắc, nhưng đối với nhiều người, câu nói đó lại trở thành một ký ức đáng nhớ. Và Triệu Lệ Dĩnh, dù có phản hồi hay không, vẫn là trung tâm của câu chuyện ấy. Bởi vì, đôi khi chỉ cần một người tin rằng chúng ta sinh ra để thuộc về nhau đã đủ để câu chuyện đó trở nên đặc biệt. Tin tức lan đến với cô không phải trong một hoàn cảnh đặc biệt. Có thể chỉ là một buổi chiều yên tĩnh,
Khi lịch trình tạm dừng, điện thoại đặt trên bàn và một dòng tiêu đề bất chợt lọt vào tầm mắt Lâm Canh Tân. Chúng tôi sinh ra để là cặp đôi của nhau. Cô không lập tức mở bài viết, chỉ dừng lại vài giây, như thể trái tim cần một khoảng thời gian rất ngắn để chuẩn bị cho việc đối diện với điều đó. Khi đọc hết câu nói, Triệu Lệ Dĩnh không quá bất ngờ, bởi vì cô hiểu con người của Lâm Canh Tân, không phải kiểu người nói nhiều, nhưng khi đã nói thì luôn mang theo một phần cảm xúc thật. Điều khiến cô chững lại không phải là nội dung câu nói, mà là thời điểm. Tại sao là bây giờ? Một câu hỏi thoáng qua, nhưng không có ý trách móc, chỉ là một sự tò mò rất nhẹ, như khi nhớ về một điều đã từng quen thuộc nhưng giờ lại xuất hiện ở một thời điểm khác. Nếu có ai đó ở bên cạnh lúc ấy, họ có thể sẽ không nhận ra bất kỳ thay đổi nào trên gương mặt cô, nhưng trong một khoảnh khắc rất ngắn, khóe môi cô có thể khẽ cong lên. Không phải nụ cười vui vẻ, cũng không phải nụ cười buồn, mà là một nụ cười mang theo nhiều tầng cảm xúc, một chút bất ngờ, một chút hoài niệm và một chút ấm áp. Có lẽ cô sẽ nghĩ anh vẫn vậy, vẫn nói những điều khiến người khác phải suy nghĩ rất lâu. Triệu Lệ Dĩnh là người sống khá lý trí, cô hiểu rằng một câu nói không thể thay đổi thực tại, một cảm xúc không thể định nghĩa cả một mối quan hệ, và quá khứ vẫn là quá khứ. Nhưng con người không chỉ có lý trí, có những cảm xúc không cần được giải thích, chỉ cần được cảm nhận. Và trong khoảnh khắc ấy, có thể cô đã để bản thân mình yếu lòng một chút, không phải để quay lại, mà là để nhìn lại. Triệu Lệ Dĩnh không phải người dễ dàng đáp lại những câu nói mang tính cảm xúc trước công chúng, nhưng nếu một ngày nào đó, cô buộc phải đưa ra phản hồi, không phải với báo chí, mà chỉ là với chính mình, thì có lẽ đó sẽ là một câu rất đơn giản: có những điều không phải sinh ra để bắt đầu, mà là sinh ra để nhớ. Câu trả lời ấy không phủ nhận, nhưng cũng không khẳng định, nó giống như chính con người cô, nhẹ nhàng, kín đáo, nhưng sâu sắc. Nhiều năm sau, không còn là những tin đồn, không còn là những suy đoán. Cuộc sống của mỗi người đã đi qua nhiều ngã rẽ, mang theo những thay đổi mà thời gian không thể tránh khỏi. Một buổi tối, không phải thảm đỏ, không phải sự kiện lớn, chỉ là một buổi livestream đơn giản. Ban đầu, mọi thứ diễn ra rất bình thường. Triệu Lệ Dĩnh trò chuyện với người hâm mộ, chia sẻ về công việc, về cuộc sống. Rồi bất ngờ, có một bình luận được ghim lên: chị có tin vào việc sinh ra để thuộc về nhau không? Cô im lặng vài giây, ánh mắt không còn nhìn thẳng vào màn hình. Trước đây, tôi không tin lắm, cô nói, giọng nhẹ, nhưng bây giờ, có lẽ tôi tin. Chỉ một câu nói đơn giản, nhưng ngay lập tức khiến cộng đồng mạng đứng hình. Ngay lúc đó, khung hình phía sau cô có một chuyển động rất nhẹ. Một người bước vào, không ồn ào, không vội vàng, chỉ đơn giản là đứng đó. Lâm Canh Tân, không ai thông báo trước, không ai giải thích, nhưng mọi thứ đã quá rõ ràng. Cô quay lại, hai ánh mắt chạm nhau, không cần kịch bản, không cần chuẩn bị, chỉ là một khoảnh khắc rất thật. Anh không nói gì ngay, chỉ khẽ gật đầu, như một cách xác nhận điều mà cô vừa nói. Chúng tôi, anh bắt đầu, rồi dừng lại một chút, không phải là sinh ra để thuộc về nhau. Khán giả im lặng, anh tiếp tục, nhưng là hai người đã chọn đi về phía nhau. Cô không nói thêm, chỉ khẽ mỉm cười. Mạng xã hội ngay lập tức bùng nổ, hàng triệu bình luận, hàng loạt từ khóa leo top, những bài viết phân tích xuất hiện liên tục, nhưng trong khung hình, cả hai vẫn rất bình tĩnh, không ôm, không thể hiện quá nhiều, chỉ đứng cạnh nhau, như thể điều này vốn dĩ đã nên xảy ra từ lâu. Có những câu chuyện không cần bắt đầu bằng một lời tỏ tình, cũng không cần kết thúc bằng một đám cưới, chỉ cần vào một thời điểm nào đó hai người cùng nhìn về một hướng và quyết định không quay lưng nữa. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh trong câu chuyện này không phải là một cặp đôi hoàn hảo, nhưng họ là một cặp đôi đã đi qua đủ nhiều để hiểu nhau. Và có lẽ, điều lãng mạn nhất không phải là sinh ra để thuộc về nhau, mà là sau tất cả, vẫn chọn ở bên nhau. Sau buổi livestream định mệnh ấy, mọi thứ thay đổi, không phải theo cách ồn ào, mà theo cách không thể quay lại như cũ. Ngay sáng hôm sau, tên của cả hai tràn ngập khắp các nền tảng mạng xã hội. Từ khóa leo top tìm kiếm hình ảnh bị đào lại từ nhiều năm trước, những khoảnh khắc cũ được ghép lại thành câu chuyện hoàn chỉnh. Người hâm mộ vỡ òa, truyền thông phân tích, cả giới giải trí dõi theo. Nhưng giữa tất cả những ồn ào đó, họ lại chọn một cách rất khác: im lặng, không đăng bài giải thích, không trả lời phỏng vấn ngay lập tức, chỉ đơn giản là tiếp tục cuộc sống của mình. Điều khiến nhiều người bất ngờ là sau khi công khai, họ không trở thành một cặp đôi khoe tình cảm trước công chúng. Không có những bài đăng ngọt ngào liên tục, những màn thể hiện tình cảm quá mức hay những phát ngôn gây chú ý. Thay vào đó, họ xuất hiện theo cách rất tự nhiên, cùng nhau tham gia một sự kiện, nhưng vẫn giữ khoảng cách vừa đủ. Một ánh nhìn vô tình bị ghi lại, một chi tiết nhỏ mà chỉ fan tinh ý mới nhận ra, và chính sự tiết chế ấy lại khiến mối quan hệ của họ trở nên thật hơn. Có những ngày không có máy quay, không có ánh đèn, không có khán giả, chỉ có hai con người bình thường. Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ thói quen đọc kịch bản vào buổi tối. Lâm Canh Tân đôi khi ngồi cạnh, không nói gì, chỉ thỉnh thoảng góp ý một câu rất ngắn. Cảnh này, em nên giữ im lặng lâu hơn một chút. Cô không phản bác, chỉ khẽ gật đầu. Những cuộc trò chuyện như vậy không dài, nhưng đủ để thấy họ không chỉ là người yêu, mà còn là người hiểu nhau trong công việc. Sau khi công khai,
Áp lực lớn nhất không phải là từ bên ngoài mà là từ chính kỳ vọng của công chúng. Người ta muốn thấy họ hạnh phúc, muốn thấy họ hoàn hảo, muốn thấy một cái kết đẹp, nhưng Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại chọn cách rất khác. Họ không cố gắng chứng minh điều gì, không cố gắng trở thành cặp đôi lý tưởng, chỉ đơn giản là ở bên nhau khi cần, tôn trọng không gian riêng của nhau và giữ mọi thứ ở mức chân thật nhất, bởi vì họ hiểu tình yêu thật sự không cần phải diễn. Một lần, trong một buổi sự kiện, Triệu Lệ Dĩnh vô tình vấp nhẹ khi bước lên sân khấu. Không ai kịp phản ứng, ngoại trừ một người, Lâm Canh Tân. Anh không chạy đến, không làm điều gì quá nổi bật, chỉ đưa tay ra. Đúng lúc, cô nắm lấy, chỉ trong một giây, nhưng khoảnh khắc đó nhanh chóng lan truyền khắp mạng xã hội. Không phải vì nó quá lãng mạn, mà vì nó quá tự nhiên. Đối với hai người nổi tiếng, sự bình yên là điều không dễ có. Nhưng họ vẫn tìm được những khoảng thời gian rất riêng, một bữa ăn tối không có lịch trình, một buổi xem phim không cần ai biết, một cuộc trò chuyện không liên quan đến công việc. Có thể họ không nói nhiều, nhưng sự im lặng giữa họ không hề khó xử, ngược lại, nó mang lại cảm giác rất dễ chịu. Điều đặc biệt trong mối quan hệ của họ là họ không cố quên quá khứ, nhưng cũng không để quá khứ chi phối hiện tại. Những gì đã từng xảy ra, những lần gặp gỡ, những cảm xúc chưa trọn vẹn, không còn là điều khiến họ tiếc nuối, mà trở thành lý do để họ hiểu nhau hơn ở hiện tại. Người hâm mộ bắt đầu đặt câu hỏi khi nào họ sẽ kết hôn, khi nào sẽ có một cái kết trọn vẹn, nhưng có lẽ, đối với Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, những câu hỏi đó không quá quan trọng. Họ không chạy theo một mốc thời gian nào, không cần phải chứng minh điều gì với ai, chỉ cần ngày hôm nay vẫn ở bên nhau là đủ. Câu chuyện của họ, sau tất cả, không phải là một câu chuyện ngôn tình đầy sóng gió, mà là một câu chuyện rất đời, có quá khứ, có những khoảng cách, có những lần bỏ lỡ, nhưng cuối cùng vẫn tìm được đường quay về. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh không phải là minh chứng cho tình yêu hoàn hảo, mà là minh chứng cho một điều khác. Tình yêu không cần hoàn hảo, chỉ cần đủ chân thành để ở lại.